Đây là bộ phim được chuyển thể từ truyền thuyết dân gian Hồng Kông về trò chơi gọi hồn địch tiên. Câu chuyện bắt đầu từ việc Mỹ Mỹ biết mình có thai, nhưng trong lòng cô luôn tồn tại một ý nghĩ xấu xa. Mặc dù chồng rất yêu cô, nhưng anh ta lại suốt ngày ăn không ngồi rồi. Anh ta coi tiền như mạng sống và đã mắc phải khoản nợ lớn không thể trả nổi. Tình hình thậm chí còn trở nên nghiêm trọng đến mức các chủ nợ suốt ngày chỉ biết dán giấy đòi nợ, thúc giục anh ta trả tiền. Khi thấy các chủ nợ đã chặn ngay trước cửa nhà, Mỹ Mỹ nghĩ rằng ngay cả khi sinh con ra, đứa trẻ cũng chỉ là một gánh nặng thêm. Vì vậy, từ khi biết mình mang thai, cô đã luôn nghĩ đến việc phá bỏ cái thai. Và theo thời gian, ý nghĩ này ngày càng trở nên mãnh liệt. Cô ăn không ngon, ngủ không yên và tinh thần ngày càng trở nên bất ổn, như thể bị ma ám. Ngày hôm đó, khi cô đang vào nhà vệ sinh thì bị buồn nôn do nghén. Khi đang nôn trong nhà vệ sinh, Mỹ Mỹ bỗng nghe thấy tiếng trẻ con khóc vang lên bên tai. Cô lo lắng bước nhẹ nhàng sang phòng bên cạnh để kiểm tra, nhưng khi mở cửa ra, bên trong lại chẳng có gì cả. Cô tiếp tục mở thêm phòng thứ 2 rồi thứ 3, nhưng vẫn không thấy gì. Kỳ lạ là tiếng khóc của đứa trẻ vẫn cứ vang lên quanh quẩn bên tai cô. Cuối cùng, Mỹ Mỹ tìm đến tiệm đồ mã của dì Mai và tâm sự với bà. Vì dì Mai kinh doanh cửa tiệm này nên không thể tránh khỏi việc thường xuyên tiếp xúc với thế giới tâm linh. Khi nghe Mỹ Mỹ nói về việc muốn bỏ đứa con, dì Mai khuyên nhủ một cách nghiêm túc. Con biết không, một đứa trẻ giống như sinh ra 3 lần. Đừng làm chuyện dại dột, Tiểu Mỹ. Con nhìn sắc mặt của mình mà xem, càng ngày càng kém đi. Đứa bé không thể đầu thai được, nó sẽ đi theo mẹ nó và vận may của con sẽ ngày càng tệ hơn. Ngoài ra, dì Mai có nói rằng hầu hết các cặp vợ chồng nếu đã quyết định bỏ con thì trong vòng 3 năm chắc chắn sẽ chia tay. Đó là một loại nghiệp chướng, ở bên nhau chỉ làm khổ lẫn nhau mà thôi. Nếu được chọn, Mỹ Mỹ cũng không muốn mọi chuyện diễn ra như vậy. Thế nhưng, người chồng tham tiền của cô lại chẳng hề quan tâm đến gia đình, thậm chí còn kéo cả đối tác cùng chìm vào nợ nần. Bất ngờ là khi họ đang cãi nhau kịch liệt vì vấn đề nợ nần, một người phụ nữ bỗng xuất hiện. Bà ta mang đến một cơ hội đủ để giúp họ lật ngược tình thế. Người phụ nữ lấy ra từ trong túi một chiếc diêu USB và nói rằng đây là một phần mềm tâm linh tên là Địa Tiên. Tuy nhiên, do người phát triển phần mềm này đã qua đời trong một vụ tai nạn xe hơi kỳ lạ khi đang phát triển phần mềm nên hệ thống vẫn chưa hoàn thiện. Người phụ nữ tìm đến Phi Long muốn nhờ họ giúp hoàn thành phần còn lại của phần mềm và tiền bạc không phải là vấn đề. Nhưng khi nghe điều này, Mỹ Mỹ lại cảm thấy chuyện này rất kỳ quái và trong lòng dấy lên dự cảm chẳng lành. Cô vừa định khuyên chồng mình từ chối thì người phụ nữ đã lấy ra một tấm séc khổng lồ từ trong túi. Thấy vậy, Phi Long không còn lý do gì để từ chối nữa. Sau đó, để cải thiện phần mềm, họ quyết định vào tối hôm đó sẽ trực tiếp trải nghiệm cái gọi là Địa Tiên, một công cụ tiên đoán. Họ chuẩn bị trong một căn phòng tối tăm. Họ thắp nến và hương, sau đó đặt tay lên chiếc đĩa để chuẩn bị gọi hồn Địa Tiên. Họ lặp đi lặp lại, Địa Tiên, nếu thật sự có mặt ở đây, hãy di chuyển theo hướng của chúng tôi. Một người hỏi, Địa Tiên ơi, liệu ứng dụng này có giúp chúng tôi phất lên được không? Tôi tin rằng công ty của chúng tôi lần này sẽ thành công. Rồi một người khác lại tiếp, Địa Tiên ơi, số đề kỳ này mở ra số gì thì sẽ tốt nhỉ? 6, 10, 19. Thấy tình hình như vậy, mọi người bán tín bán nghi, liền thử đi mua vé số. Không ngờ rằng họ lại thực sự trúng giải lớn. Sau sự kiện này, Phi Long lập tức tin rằng phần mềm Địa Tiên này thực sự có thể kiếm ra tiền. Một khi phần mềm này được phát triển thành công, chẳng phải họ có thể kiếm được bộn tiền sao? Nếu vậy, thì cần gì đến mấy triệu của bà già đó nữa? Vì thế, cả nhóm quyết định chiếm đoạt phần mềm này cho riêng mình. Nhưng họ không hề biết rằng chính sự ích kỷ này sẽ khiến họ phải chịu kết cục thảm hại. Thực tế, nghi thức Địa Tiên này không đơn giản như họ tưởng. Tương truyền rằng nghi lễ này ban đầu xuất phát từ thuật phục kích trong đạo giáo, được người xưa sử dụng để giao tiếp với người chết và có thể tiên đoán trước vận mệnh, cát hung. Tuy nhiên, nếu người thực hiện mang trong lòng những tạp niệm, tâm không trong sáng, thì thứ được triệu hồi sẽ không phải là thần tiên, mà là những oan hồn đầy oán khí. Và một khi đã triệu hồi được oan hồn, nhẹ thì tai họa liên tiếp ập đến, nặng thì có thể chết bất đắc kỳ tử. Những người đã có lòng tham đều không hay biết rằng họ đã sớm bị oan hồn âm thầm theo dõi. An Cường vừa kiếm được chút tiền đã đến khu đèn đỏ để tìm một cô gái vui chơi. Ban đầu, anh ta rất tận hưởng và khi thanh toán cũng không quên hẹn lần sau sẽ quay lại. Thế nhưng, sáng hôm sau, anh bỗng nhìn thấy một tin tức đáng sợ trên mạng, cô gái ấy đã bị khách hàng tàn nhẫn sát hại trong đêm. Thi thể của cô bắt đầu bốc mùi mới được hàng xóm phát hiện. Đọc đến đây, An Cường không khỏi rùng mình, vì đêm đó ngoài anh ra thì không có ai khác đến gặp cô ấy. Anh đã rời đi sau khi vui chơi, vậy làm sao cô gái lại bị giết hại? Để xác nhận xem cô gái đó thực sự đã chết hay chưa, tối hôm đó An Cường lại đến khu đèn đỏ.
Nhưng khi vừa đến nơi, anh đã thấy có người đốt giấy vàng mã bên lề đường. Những người kia còn gọi tên của cô gái đã chết. An Cường không dám tin vào mắt mình, liền rón rén tiến lại gần để xem xét. Bị dọa sợ đến mức không thể chịu nổi, An Cường vội vã bỏ chạy, nhanh chóng bắt một chiếc taxi để rời đi. Nhưng lời hứa mà anh đã thốt ra vào tối hôm đó lại được người chết ghi nhớ trong lòng. Vừa mới thở phào nhẹ nhõm, anh bỗng nghe thấy một giọng nói vang lên. Tôi vẫn đang đợi anh đây. Vì sao anh đã hứa mà không tới? Lúc này, cổ họng của An Cường ngày càng thắt lại. Khi tài xế đến nơi và mở cửa kiểm tra, anh ta đã thấy A Cường nằm chết trong tư thế vặn vẹo ở ghế sau. Không ai biết rõ anh ta đã chết như thế nào. Các đồng nghiệp của anh cũng không mấy bận tâm về cái chết của An Cường. Minh Hân còn đùa rằng có lẽ anh ta đã quá buông thả cuộc sống của mình trước khi chết. Vì vậy, anh ta đã bị oan hồn quấy nhiễu. Nói xong, cô ấy chẳng bận tâm gì và đi hẹn hò với bạn trai. Còn Phi Long, sau khi kiếm được chút tiền, lại lén lút đến casino mà không cho vợ biết. Không ngờ chỉ sau vài vòng, anh đã thua sạch số tiền mình có. Không còn cách nào khác, anh đành phải trở về. Khi vừa ngồi lên xe, Phi Long tình cờ nghe thấy một người đi đường nói rằng tối qua có người bất ngờ nhảy từ đây xuống và thi thể bị nát bét. Ban đầu Phi Long không mấy quan tâm đến chuyện này, nhưng khi vô tình nhìn ra ngoài cửa sổ, anh thấy một cảnh tượng kinh hoàng. Một người phụ nữ điên cuồng đứng dậy, ánh mắt âm u nhìn về phía Phi Long. Thấy cảnh tượng đó, Phi Long cảm thấy lạnh sống lưng. Anh muốn nhanh chóng rời khỏi nơi ma quái này, nhưng phát hiện cơ thể mình không nghe theo ý muốn. Tiếp theo, người phụ nữ đã nhảy từ tòa nhà cao tầng lại một lần nữa điên cuồng đứng dậy và nhanh chóng chạy về phía nóc nhà, lặp đi lặp lại như thể đang rơi vào một vòng lặp chết chóc. Chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng như vậy, Phi Long đã toát mồ hôi lạnh. Lái xe, đừng lái xe nữa, Phi Long hoảng hốt kêu lên. Trong khi Phi Long vừa thoát khỏi một tình huống nguy hiểm thì đồng nghiệp của anh, Minh Hân, cũng gặp phải những chuyện kỳ quái liên tiếp. Trên đường về nhà, Minh Hân bỗng cảm thấy như có ai đó đang theo sau mình. Khi quay lại, cô thấy đó chính là bạn trai của mình. Chưa kịp phản ứng, bạn trai đã che miệng và mũi của cô, khiến cô bất tỉnh ngay lập tức. Khi Minh Hân tỉnh dậy lần nữa, cô hoảng hốt phát hiện bên cạnh mình có một người phụ nữ đang nằm bất động. Người phụ nữ ấy không ai khác chính là vợ của người đàn ông đó. Để thoát khỏi ràng buộc gia đình, anh ta muốn cưới Minh Hân về nhà nên tàn nhẫn giết chết vợ mình. Chính vì điều này, Minh Hân cuối cùng cũng nhận ra bộ mặt thật của bạn trai. Cô đã phải vật lộn rất nhiều mới thoát khỏi bàn tay của hắn. Nhưng vừa mới chạy ra ngoài, cô đã gặp phải một điều còn kinh khủng hơn cả bạn trai. Minh Hân hét lên. May mắn thay, trong lúc nguy cấp, cô đã may mắn thoát ra và đến nơi của Phi Long và vợ anh, kể lại mọi chuyện mà mình đã trải qua. Cô cảm thấy chắc chắn rằng chính buổi nghi thức tiên đoán lần trước đã thu hút những thứ không sạch sẽ. Vì vậy, họ cần nhanh chóng ngăn chặn phần mềm được phát hành. Nhưng miếng ngon này Phi Long đâu nỡ bỏ. Tin tức phần mềm ra mắt đã được Phi Long phát tán từ lâu. Nếu hủy bỏ, họ có thể phải đối mặt với khoản bồi thường lên tới hàng triệu. Sau đó anh nhờ bạn giúp đỡ và địa điểm gặp là trường Đết. Mỹ cảm thấy hơi kỳ lạ nhưng không nói gì. Họ lái xe đến chỗ hẹn để gặp người phát ngôn cho ứng dụng này. Khi họ cầu xin sự giúp đỡ, bà Hoa, người phát ngôn chỉ nói rằng mọi chuyện xảy ra đều có lý do. Vì nóng lòng muốn giải quyết vấn đề họ nên vội vàng rời đi tìm dì Mai để nhờ giúp đỡ. Tuy nhiên, chỉ sau khi xuống xe một lát, Minh Hân lại một lần nữa gặp phải chuyện kinh hoàng. Cô cảm thấy bên ngoài xe có cái gì đó và bản năng khiến cô ngẩng đầu lên nhìn. Ngay giây sau, cô thấy một cô gái mang đồng phục đứng không xa, biểu cảm lạnh lùng nhìn chằm chằm vào Minh Hân. Cô sợ hãi đến mức thét lên. Nhưng ngay khoảnh khắc đó, cô gái lại đột ngột xuất hiện phía sau cô. Lúc này ứng dụng địch tiên trên điện thoại bỗng hiện lên dòng chữ "Tôi không để em đi" khiến Minh Hân sợ hãi tột độ. Hóa ra người yêu cô, anh ta đã chọn tự sát ngay đêm đó. Khi hai người quay lại xe, Minh Hân đã biến mất không dấu vết. Nhận thấy điều không hay có thể đã xảy ra với cô ấy, Mỹ lập tức gọi điện thoại. Tiếng chuông điện thoại lại vang lên từ phía sau. Thấy vậy, Mỹ quyết định báo cảnh sát. Nhưng chồng cô không chỉ không nghe lời mà còn bắt cô nhanh chóng lên xe, nếu không thì sẽ bỏ cô lại giữa chốn hoang vu. Dường như trong lòng anh ta đang giấu giếm một bí mật nào đó không ai biết. Trên đường về, Mỹ luôn cảm thấy lo lắng và liên tục chất vấn chồng tại sao không muốn báo cảnh sát. Sự ép buộc của vợ khiến Phi Long cảm thấy áp lực ngày càng lớn. Cuối cùng, anh không thể chịu đựng thêm được nữa, liền tiết lộ bí mật mà mình đã giấu kín bấy lâu nay. Hóa ra, vào đêm trước khi công ty khai trương, nhóm họ đã cùng nhau ra ngoài uống rượu để ăn mừng. Họ đã uống đến nửa đêm mới về nhà. Ai ngờ trên đường đi lại gặp một cô gái mặc đồng phục, khuôn mặt cô đầy vẻ hoảng loạn. Cô gái liều mạng đập cửa xe và kêu cứu. Thấy vậy, Phi Long vừa định xuống xe thì bị An Cường ngăn lại.
An Cường nghĩ rằng ngày mai công ty sẽ khai trương nên không muốn gặp rắc rối. Do đó, họ quyết định theo phương châm thà ít chuyện hơn nhiều chuyện, lập tức lái xe rời đi. Nhưng vừa mới đi được một lát, cô gái đã bị bọn xấu ác tàn nhẫn giết chết. Cô gái chết oan uổng trở thành một oan hồn, và việc họ không thành tâm trong nghi thức địa tiên vài hôm trước đã thu hút sự chú ý của hồn ma cô gái. Mục đích của cô không chỉ là báo thù kẻ đã hại mình mà còn quan trọng hơn là kéo tất cả Phi Long và những người này xuống địa ngục để trả thù vì họ đã nhẫn tâm không cứu giúp cô. Mỹ Mỹ lo lắng vô cùng, giờ đây Trần Tường và Minh Han đều đã chết, người tiếp theo có thể chính là mình. Trong lúc hoang mang lo sợ, bỗng dưng, hai người hoàn toàn bị dọa sợ. Để bảo toàn mạng sống, họ lập tức đến nhà cô Mai và kể lại toàn bộ sự việc, đồng thời tìm kiếm cách để hóa giải. Nghe xong, cô Mai lập tức mắng cho hai người một trận. Nhưng mắng thì mắng, lần này cuối cùng cũng có cách. Đó là sử dụng ma sơn đạo thuật để sửa đổi số mệnh nhằm tránh sự đòi mạng của oan hồn. Số mệnh có thể thay đổi, nhưng không phải ai cũng thành công. Người ta nói sinh tử có mệnh, phú quý tại trời. Số mệnh của mỗi người đã được định sẵn. Nếu muốn thay đổi một cách ép buộc thì nhất định phải sinh ra từ chỗ chết mới có thể thành công. Ý của cô là chết. Điều này chủ yếu là phải cho người muốn thay đổi tên chọn một thời điểm tốt để giả chết, rồi ngay lập tức phải chọn một thời điểm khác tốt để tái sinh. Đốt cháy họ. Sự luân chuyển giữa sinh và tử này có thể giúp họ thay đổi tên. Cuối cùng, cô Mai còn chuẩn bị cho hai người một sợi dây treo cổ. Đến giờ tốt, họ có thể lần lượt treo lên một người trước. Cho đến khi việc thay đổi số mệnh thành công, họ mới hạ xuống. Sau đó, người khác mới lên. Khi họ vừa bắt đầu không lâu, cô gái chết oan đột nhiên xuất hiện phía sau cô Mai. Thấy vậy, cô Mai lập tức cầm một tờ giấy phúc, nhưng vừa định làm phép thì cây nến trước mặt bỗng dưng cháy sạch. Chứng kiến cảnh này, cô Mai lập tức kinh hãi. Cô không ngờ rằng oán khí của cô gái đã mạnh đến mức không thể tưởng tượng nổi. Khi anh ta từ từ tiến lại gần, xung quanh lập tức nổi lên một cơn gió dữ dội. Cô Mai bên cạnh như bị một thứ gì đó chèn cổ, cuối cùng đã bị lên cơn đau tim và chết ngay tại chỗ. Nhìn thấy cô Mai chết trước mắt, Mỹ Mỹ rất đau lòng. Nhưng để không làm cho cô Mai chết một cách uổng phí, họ phải nhanh chóng hoàn thành việc thay đổi số mệnh. Phi Long nhanh chóng treo vợ lên, rồi lấy một tờ giấy mới dán lên tường. Đến khi Mỹ Mỹ sắp bị nghẹt thở, anh mới cắt đứt sợi dây. Cuối cùng, họ đã thành công trong việc thay đổi số mệnh. Thấy tình hình như vậy, Phi Long cuối cùng cũng nhìn thấy một chút hy vọng, liền lập tức đeo dây quanh cổ. Nhưng theo thời gian trôi qua, mặc dù anh gần như sắp bị giết chết, Mỹ Mỹ lại hoàn toàn không có ý định cắt đứt sợi dây. Cô ấy thậm chí còn quay lưng lại, mắt nhìn chằm chằm vào chồng mình bị giết chết. Bởi vì Phi Long suốt ngày cờ bạc mà không hề hối cải, nên dù có cứu anh lần này, anh vẫn sẽ mãi là một kẻ nghiện cờ bạc. Vì không muốn bị liên lụy, cuối cùng Mỹ Mỹ đã chọn cách không cứu anh. Sau khi chồng chết, linh hồn oan ức của cô gái cũng tan biến, và cuộc sống của Mỹ Mỹ nhờ đó mà khôi phục lại sự bình yên hiếm có. Không còn áp lực cuộc sống, cô quyết định sẽ sinh đứa trẻ ra. Nhưng khi đến bệnh viện kiểm tra thai, cô lại bất ngờ thấy một cảnh tượng cực kỳ đáng sợ. Chuyện gì vậy? Tại sao lại như thế? Lần trước không phải như vậy mà, có chuyện gì với đứa bé? Tại sao lại có thêm một đứa bé nữa? Kết thúc câu chuyện tại đây, hẹn gặp lại các bạn ở kỳ sau.